Kính thưa tất cả quý vị khán thính giả, Góc nhìn Hoàng Duy Hùng. Sáng ngày 1 tháng 12 năm 2020 của tôi. Thưa quý vị, chiều hôm qua, ngày 30 tháng 11, Ủy ban tranh cử của Tổng thống Trump và Tổng thống Trump bị hai cú giáng như trời vào mặt. Đó là tiểu bang Arizona và coi như tiểu bang Wisconsin đã chứng nhận kết quả bầu cử và coi như ông Biden thắng ở hai tiểu bang này. Rồi thưa quý vị, để phản ứng lại việc mà Tổng thống Trump thất cử ở nhiều tiểu bang như vậy, thì có những cái dư luận nào là 5 nhân viên tình báo của Mỹ dưới quyền điều động của ông tướng Michael Flynn đã xâm nhập vào một căn tòa cao ốc ở bên nước Đức rồi bị tử vong như thế nào. Nó cứ y xèo tất cả những chuyện đó. Dư luận trong người Mỹ và dư luận trong người Việt, nhất là những người Việt ủng hộ Tổng thống Trump, lại lấy làm tin tưởng vô cùng chuyện đó. Nhưng thật ra đó là một fake news rất lớn thưa quý vị. Tôi sẽ trình bày cả hai khía cạnh. Kết quả chứng nhận ở tại Arizona và ở Wisconsin, cũng như 5 sĩ quan tình báo kia có phải bị tử vong ở nước Đức hay ở chỗ nào, mà toàn là có những kẻ tung tin vịt như vậy. Trước khi đi sâu vào câu chuyện, xin mời quý khán thính giả theo dõi 30 giây nhạc hiệu của tôi. Một sáng mùa xuân, bầu trời đầy én bay, một người từ hải ngoại quay về cố hương, mang theo nỗi khát khao. Thưa quý vị, chiều tối hôm qua, tất cả các cơ quan truyền thông báo chí của Mỹ, từ CNN cho đến Fox, cho đến Associated Press đều loan tin rằng tiểu bang Arizona có 11 cử tri đoàn đã chứng nhận cho ông Joe Biden đắc cử, chênh lệch nhau khoảng hơn 10.000 lá phiếu thưa quý vị. Và ở bên tiểu bang Wisconsin có 10 cử tri đoàn thì cũng đã chứng nhận cho ông Joe Biden. Chỉ chứng nhận thì không phải, nhưng mà quyết tâm chứng nhận cho ông Joe Biden là thắng cử. Và cái cử tri đoàn ở đây là 10 cử tri đoàn thưa quý vị. Trở lại Arizona thưa quý vị, thì họ nói, những người mà ủng hộ Tổng thống Trump nói rằng là ôi, những người như là bà Katie, bà Bộ trưởng Bộ Văn khố là bà Katie Hobbs, bà là đảng viên Dân Chủ. Thưa quý vị, không phải đảng viên Dân Chủ hay đảng viên Cộng Hòa, mà chứng nhận là vì chức vụ Bộ trưởng Bộ Văn khố của họ. Vì khi mà chứng nhận như vậy đó, thì có ông thống đốc là ông Ducey đó. Ông thống đốc là ông Dutch Ducey đó. Ông là đảng viên đảng Cộng Hòa. Chứng nhận nữa là có ông Bộ trưởng Bộ Tư pháp của Arizona là ông Mark Brnovich, thì cũng là đảng viên Cộng Hòa. Chứng nhận nữa đó là chánh thẩm phán tối cao pháp viện của Arizona là ông Robert Brutte, thì ông cũng là đảng viên đảng Cộng Hòa. Nên là nếu nói rằng là chỉ là của đảng viên Dân Chủ là bà Katie Hobbs thì không đúng thưa quý vị. Đây là lưỡng đảng. Họ ở nơi Arizona đa số trước đây là thành trì của đảng Cộng Hòa. Và cũng xin thưa với quý vị là tại Arizona đó, từ xưa tới giờ đảng Cộng Hòa chiếm ưu thế từ năm 1996 cho đến nay, nó mới được lật ngược lại là cái màu xanh thôi. Nên nếu nói rằng là đây là vì lý do là chỉ vì đảng Dân Chủ, là do bà Katie Hobbs, thì tôi xin thưa với quý vị là nó không đúng với sự thật. Nó không đúng với sự thật. Rồi trở lại Wisconsin cũng vậy nữa thưa quý vị, đó là ở đây đó họ hôm qua đó họ có ký một cái giấy nó gọi là a letter of determination, tức là một cái lá thư quyết tâm để chứng nhận cuộc bầu cử là của ông Biden.
Đây là chuyện chung. Quý vị hãy nhớ rằng là ông thống đốc nơi đây là ông Scott Walker, là đảng Cộng Hòa, chứ không phải là đảng Dân Chủ đâu thưa quý vị. Nên hở một chút xíu mà nếu mà nói rằng là của đảng Dân Chủ đó thì không trúng. Tôi nói là tôi ủng hộ Tổng thống Trump, nhưng mà tôi là phải loan tin chính xác hai chiều, chứ không có phải là loan tin vì kích động. Đó không phải là truyền thông mà đó là tuyên truyền. Hai cái nó khác nhau. Tôi chỉ là người, tôi cũng không dám nói tôi là truyền thông, nhưng mà tôi bình luận thì tôi cung cấp thông tin một cách khách quan, chứ tôi không phải là để cung cấp thông tin lệch lạc hay là thông tin bịa chuyện thưa quý vị. Nó không đúng với lương tâm của tôi. Thì cả Wisconsin và lẫn Arizona thì quý vị cũng đã thấy rằng là thống đốc đều là đảng Cộng Hòa. Nên bảo rằng là chỉ vì là như bà Katie Hobbs là Bộ trưởng Bộ Văn khố là của đảng Dân Chủ, rồi bảo là vì đó là như vậy thì không có đúng thưa quý vị. Còn riêng ở tại Wisconsin thưa quý vị, thì quý vị đã biết rằng là như tôi đã loan tin rồi, hai cái quận hạt như Dane và Milwaukee đó, thì đếm phiếu lại đó, thì ông Biden vẫn hơn, cộng lại vẫn hơn là cả trăm phiếu. Cho nên là khó mà lật lại được cái kết quả bầu cử đó. Khó mà lật lại được kết quả bầu cử đó thưa quý vị. Ông Tổng thống Trump ông đã trả ít nhất là 3 triệu, phải không? Để đếm lại ở hai cái quận hạt mà tôi đã nói, đó là quận hạt Dane và quận hạt Milwaukee ở Wisconsin, 3 triệu rồi. Nhưng mà theo luật bầu cử đó, thì dầu rằng là tiểu bang đã chứng nhận xong đó, vì cái số phiếu nó chênh lệch nhau quá mỏng, nó quá mỏng đó, thì Tổng thống Donald Trump và Ủy ban tranh cử của Tổng thống Donald Trump sẽ có 5 ngày để yêu cầu đếm phiếu lại. Tổng thống Donald Trump sẽ có 5 ngày để yêu cầu đếm phiếu lại. Và tôi cũng dự trù là Tổng thống Trump sẽ yêu cầu đếm phiếu lại ở tại hai tiểu bang này. Đó là dự trù của tôi luôn. Vì Tổng thống Trump chắc chắn sẽ không bỏ cuộc. Tính khí của Tổng thống Trump là nhất định là không bỏ cuộc. Nên là trong 5 ngày nữa sẽ đếm phiếu lại. Và đếm phiếu lại rồi tôi cũng dự trù nó cũng sẽ giống như Georgia. Cái kết quả nó cũng gần giống như vậy thôi, nó cũng không xa đâu. Đó là kết quả bầu cử đã được chứng nhận ở tại Wisconsin, ở tại Arizona, và sẽ chứng nhận tại Wisconsin, đã được chứng nhận ở tại Georgia rồi, và sẽ được chứng nhận ở tại Pennsylvania. Thì Tổng thống Trump thì thua rồi. Là với cái vậy là cử tri đoàn là 306 cho ông Joe Biden và 232 cho Tổng thống Donald Trump, thưa quý vị. Nhưng mà đó, Tổng thống Donald Trump vẫn nói rằng là vẫn có sự gian lận, bầu cử gian lận lớn lắm, vân vân và vân vân. Và bà luật sư Sidney Powell đang kiện tụng ở Georgia với lý do rằng là hệ thống máy điện tử Dominion là lật phiếu được. Thế bây giờ đó họ Việt Nam tin vào một cái câu chuyện mà họ cứ loan truyền trên mạng rất là nhiều. Đó là có 5 sĩ quan tình báo của CIA được ông cựu tướng từng là cố vấn an ninh quốc gia cho Tổng thống Trump là ông Michael Flynn điều động. 5 sĩ quan tình báo này tấn công vào một tòa nhà ở bên Đức, vào để mà lấy cái máy chủ kiểm phiếu của Dominion đem về, xong hết rồi. Nhưng mà 5 người này bị bắn tử thương. Nên họ nói đó là những người anh hùng. Họ nói đó là 5 vị anh hùng. Rồi họ bảo rằng là họ tung tin rất là nhiều cái hỏa mù, thưa quý vị. Họ tung tin hỏa mù dữ lắm. Nhưng thưa quý vị, đó là fake news. Đó là fake news. Tôi xin đính kèm một số hình ảnh mà lúc 5 vị sĩ quan này cùng với mấy vị khác là có một cái vụ tai nạn máy bay trực thăng ở bên vùng Sinai.
ở Ai Cập đó thưa quý vị. Thực ra cái tai nạn máy bay này trong một cái clip ngày hôm đó tôi đã làm rồi. Tôi nói là có cái chuyến máy bay tai nạn như vậy. Nó vào khoảng chừng ngày 13 tháng 11. Chứ không phải rằng là cái chuyện mà gọi là 5 sĩ quan này tấn công vào tòa có mấy chủ Dominion ở nước Đức. Đó là xạo thưa quý vị. Họ xáo trộn, họ lấy cái tin tử nạn của những người sĩ quan này chết là thiệt. Nhưng mà đó là ở cho một cái sự kiện khác. Các sĩ quan này á, là lúc đó là xảy ra cái sự việc á, thì có 7 người bị 6 người, hình như 6 người bị tử vong và 1 người bị thương thưa quý vị. Thì xin quý vị hãy đính kèm những cái bản tin của ABC News, của những cơ quan truyền thông quốc tế lúc đó đã loan tin, là gồm danh sách của 5 vị sĩ quan này rất rõ ràng. Đây là bản tin. Và kính thưa tất cả quý vị khán thính giả, vào ngày thứ Bảy 14 tháng 11 năm 2020, đài ABC đã loan tin 5 người lính của Hoa Kỳ giữ hòa bình ở tại Egypt bị tai nạn trục trặc máy bay trực thăng và bị rơi ở tại vùng Sinai. Nhưng mà câu chuyện này thì nhiều người lại biến ra thành là 5 sĩ quan tình báo của Mỹ đã đột nhập ở tại nước Đức, gây ra cái chết của họ, nói rằng là để lấy các cái máy chủ Dominion. Nó như thế nào thì xin quý vị hãy xem hình ảnh đài ABC nói. Officials say at least 7 people are dead, including 5 Americans. They say the crash happened today in Sinai and that it appeared to be caused by technical failure. The helicopter belonged to the multinational force known as MFO, which monitors the Israeli-Egyptian peace accord. Và đây là danh tánh của 5 vị sĩ quan mà đã bị tử nạn trong việc máy bay trục trặc ở tại Sinai thưa quý vị. Đó là Gerald Gaza 34 tuổi, đại úy Seth Vernon Van der Kam 31 tuổi từ Katy, Texas, sĩ quan Morwan Same Gabru 27 tuổi từ Marlboro, nhân viên trung sĩ Carl Robert Mickey 35 tuổi ở Pennsville, Ohio, và trung sĩ Jeremy Kane Sherman 23 tuổi từ Waukesha, Illinois thưa quý vị. Vâng thưa quý vị, đó là bản tin rất rõ ràng. Bản tin đó thì như vậy đó là 5 sĩ quan đó được xác nhận là 5 sĩ quan trong quân đội giữ hòa bình của nước Mỹ tại Trung Đông. Họ bay trong một cái chiếc máy bay trực thăng nó gọi là UH-60 helicopter và bị trục trặc kỹ thuật nên bị rơi rớt. Tổng cộng có 7 quân nhân trong quân đoàn là phối hợp nhiều quốc gia để xem xét và gìn giữ hòa bình tại Ai Cập bị tử nạn trong chuyến máy bay hư hại này. Như vậy là 7 người, trong đó có 5 người Mỹ thưa quý vị. Chứ không phải là 6 người như này, là 7 người. Và đó là cái tổng chỉ huy mà phối hợp các lực lượng giữ hòa bình của các quốc gia, tiếng Anh nó gọi là Multi-National Force and Observers, tức là MFO, ở tại Ai Cập đã ra lời phân ưu như sau: chúng tôi thành thật rất là buồn vì sự mất mát vào ngày 12, tức là tai nạn xảy ra vào ngày 12 tháng 11 năm 2020 của 7 quân nhân đồng nghiệp gồm 3 quốc gia, tức là 7 quân nhân đồng nghiệp từ 3 quốc gia đã chết
trong tai nạn máy bay trực thăng này trên con đường thi hành công vụ. Như vậy là 5 sĩ quan đó là của người Mỹ và 2 người nữa là của 2 người khác, là nước khác, là thành ra là 3 quốc gia. Thưa quý vị, rất là rõ. Bản tin đó nó rõ, nhưng mà tại vì đó là thời đại này tin tức nhiều quá, bể rộng mong manh của thông tin, nên nhiều người là xào xáo, cố tình cắt xén để tạo ra những cái tin giả. Và những người đó mà yêu mến Tổng thống Trump một cách cuồng nhiệt đó, không đủ khả năng hay là không đủ thời giờ, hoặc là cái gì đó không đủ hết đó, thì không biết đây là tin giả, nên họ rất mê. Thưa quý vị, họ tin dễ sợ lắm. Họ đưa lên trên các diễn đàn hăng say lắm, mà ai mà nói đó là tin giả mà không chứng minh được là họ sẽ quay lại, họ đánh phá người đó và đưa tin, đánh phá những người đưa tin như vậy. Nên là những người Việt Nam mà yêu mến Tổng thống Trump, họ còn hy vọng là sẽ có cái chuyện mà gọi là cái máy chủ Dominion đó lật lá phiếu đó, thưa quý vị. Và cái việc mà gọi là, họ gọi đó là chiến dịch con Kraken, cái con mà gọi là con thú ở dưới, sâu dưới biển, sẽ được nổi dậy để quật ngược cái cảnh mà gọi cho rằng là móc nối giữa Trung Quốc, Iran, Venezuela và Cuba để lật Tổng thống Trump. Họ nghĩ như vậy. Nhưng thưa quý vị, đó chỉ là thuyết âm mưu, chưa có một bằng chứng gì hết. Tôi nói rõ như vậy, đó chỉ là thuyết âm mưu. Và dựa lên trên rất là nhiều fake news, thưa quý vị, như cái vụ 5 sĩ quan tình báo của Mỹ tấn công vào một tòa nhà để lấy cái máy chủ Dominion, đó là giả hết. Nên là cái cú đấm Thôi Sơn ở tại Arizona và sẵn sàng chuẩn bị nữa là cú đấm Thôi Sơn ở Wisconsin. Tôi nghĩ rằng con đường Tổng thống Trump về vấn đề bầu cử ở các tiểu bang coi như vậy là đã chấm dứt, không còn con đường nào nữa hết. Chỉ còn có một cái nửa % thôi, là kháng án lên tới tối cao pháp viện, chỉ còn có 0.5 thôi, một nửa % thôi. Một nửa % thôi. Đối với tôi là một nửa %. Và cái nửa % này cũng rất là bấp bênh. Cho nên là những ai còn tỉnh táo thì tôi khuyên quý vị chớ có ôm vào cái quá khứ, nghĩ rằng là như vậy là Tổng thống Trump sẽ đắc cử. Tôi nói thẳng với cả cái lương tâm và lương tri của tôi, vừa là lương tâm, vừa là lương tri của tôi. Lương tâm tôi là tôi ủng hộ Tổng thống Trump rất nhiều. Nhưng mà lương tri của tôi thì tôi biết đây là sự thật. Tổng thống Trump 99.5% đã đắc cử. Đó là lương tri. Con đường vào tối cao pháp viện đó rất mong manh, chỉ có 0.5% mà thôi. Đó là câu chuyện chiều từ ngày hôm qua tới giờ. Tối hôm qua và đã đầy đủ tin tức như vậy, cho nên tôi xin cung cấp đến quý khán thính giả. Nhưng cũng tối hôm qua, thưa quý vị, báo tối hôm qua của tôi, tức là sáng của Việt Nam rồi, báo Nhân dân có đăng bài thứ 10 của tôi. Báo Nhân dân có đăng bài thứ 10 của tôi. Từ tối hôm qua tới sáng nay đó, thì rất là nhiều inbox của các quý khán thính giả thương mến tôi gửi chúc mừng tôi. Tôi xin cảm ơn tất cả quý khán thính giả đã inbox cho tôi, vì tôi không đủ thời giờ để trả lời từng người. Tôi cũng xin cảm ơn báo Nhân dân một lần nữa đã đăng bài những nhận định của tôi, cũng như là một sự góp ý của tôi trước thềm đại hội 13 của Đảng Cộng sản, để phản biện lại những người nói là góp ý nhưng mà thực sự là reo rắc những cái gì đâu không nào, gieo rắc những cái trò gì đó. Nên nhân cơ hội này tôi cũng xin chân thành cảm ơn báo Nhân dân, cảm ơn ban biên tập báo Nhân dân, cảm ơn ông tổng biên tập Thuận Hữu, cảm ơn các vụ trưởng. Và tôi cũng xin chân thành cảm ơn anh Quang Trường và chị Lê Lê Việt Nam Today đã nhanh chóng loan tin và đọc bài của tôi. Rồi tôi cũng xin cảm ơn tất cả quý khán thính giả thân thương đã yêu mến, hỗ trợ và khích lệ cho tôi. Và cũng chính vì sự thân thương, yêu mến và khích lệ đó của quý khán thính giả, nên quý vị thấy rằng là tôi làm việc
đúng thời giờ, chăm chỉ. Cũng xin chia với quý vị, chia vui luôn á, là hôm qua là tôi làm việc rất là nhiều. Một cái phiên tòa cả ngày mà tôi đã thắng có một cái vụ kiện cho thân chủ tôi. Thân chủ tôi đã cảm ơn tôi rồi. Tôi làm việc tiếp tục cứ như vậy là tôi ra chương trình luôn, để đáp ứng lại lòng thương mến của quý vị. Là vì lý do đó. Hẹn gặp quý vị trong chương trình sau.